Máy này là có thợ làm rồi nên ốc cũng gắn tùm lum hết, kính thưa các loại luôn. Cái máy này qua thợ rồi nha cả nhà, dấu hàng nè, dấu hàng nè, còn nè, dấu hàng trên đây nè. Cái máy này rồi không có thơm nha cả nhà. Hello, xin chào anh em của kênh Trọng Nhân Phía. Hôm nay mới nhận cái laptop Asus TUF Gaming này các bạn. Đây là laptop Asus FX 505G nha cả nhà, của anh em kỹ thuật gửi mình. Rồi cái báo qua máy tình trạng này là không sạc pin. Cái máy gì mà toàn tiếng Thái không cả nhà ơi. Do cái máy khách là Windows có đặt mật khẩu nên mình vào BIOS mình thử nha cả nhà. Đây, hiện tại là pin mình thử nãy giờ mình ghim nãy giờ cũng 5 phút rồi. Nhưng thật sự pin nó vẫn đứng 4% hoài. Rồi mình hỏi khách đã thay pin chưa, là anh em kỹ thuật cũng báo mình là đã thay pin rồi. Vậy là nguyên nhân vậy là chỉ còn mainboard thôi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo máy ra, mình đo kiểm tra mainboard nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ tiến hành em tháo máy. Mình đặt mặt sau của máy nha, mình tháo toàn bộ những cái ốc phía dưới. Sau khi mình tháo ốc hết rồi, giờ mình sẽ tách, mình tháo cái mặt đê ra. Đã tháo được mặt đê nha cả nhà. Bước kế tiếp anh sẽ tháo cục pin ra. Kế tiếp sẽ tháo cái ổ cứng này ra. Đó, mình sẽ tháo rời ra, lấy cái mainboard ra ngoài để mình sửa. Tất cả cái dắt cáp mình tháo luôn, dắt lo, cáp bằng phím, cáp chuột. Đây là cái cáp led phím. Đây cái quạt mình tháo ra luôn đi. Rồi đây cáp màn hình. Đây quạt em đã tháo ốc hết rồi. Giờ tiếp tục em tháo cái dắt nguồn này ra luôn đi. Sẽ tháo toàn bộ những ốc trên men. Trên men thì có vị trí nha cả nhà, đánh dấu cái mũi tên nè. Máy này là có thợ làm rồi nên ốc cũng gắn tùm lum hết, kính thưa các loại luôn. DM2 lấy ra luôn. Đây card wifi mở ra luôn. Rồi nhấn nhẹ men lên câu còn ốc không. Ok, hết ốc nha cả nhà. Đây có một con cáp này nằm mặt dưới. Lấy quạt ra luôn cho khỏi vướng. Sẽ để nguyên cụm này sang một bên. Cái men này dơ quá mình sẽ vệ sinh luôn cho khách nha. Rồi xong, sạch sẽ. Chì dấu hàng rồi còn nhóc chân luôn nè. Cái máy này qua thợ rồi nha cả nhà. Dấu hàng nè, dấu hàng nè, còn nè, dấu hàng trên đây nè. Cái máy này rồi không có thơm nha cả nhà. Trước tiên là mình phải kiểm tra điều kiện của IC sạc nha cả nhà. Đây là sử dụng là con BQ 24780S nha cả nhà. Đây là vị trí của IC sạc đây. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình cấp nguồn vào nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình kẹp mát nè, đồng hồ vào mát. Coi trên sơ đồ, đây chân VCC tại chân số 28 này, coi vị trí của chân số 28 là ngay chỗ này, con R8812, vậy là ngay vị trí này. Con nguồn VCC là nguồn in mình đó, có 18V nha cả nhà. Chân lệnh sạc nó về là con dây anh là L880, cuộn dây dưới nè, chai cuộn dây này không có nguồn. Vậy là đo cái chân con phép này là điều khiển cái lệnh sạc pin nè. Anh coi ở trên có không, đây nguồn 19V có, nguồn dưới đây không có. Một là khả năng do cặp phép sạc, hai là khả năng là do IC sạc, ba là do IO. Bây giờ mình sẽ tiến hành em kiểm tra chân sạc pin. Đây cái chân dắt sạc pin đây. Đây là chân nguồn vào nè, cho pin là từ cái cuộn dây này ra nè. Nó thông qua ba chân này. Chân là 678, kiểm tra 1 2 3, rồi kế tiếp chân lệnh sạc pin. Đây có 3V2 nha cả nhà. Chân kế tiếp đây có 3V2 nha cả nhà. Còn 3 chân còn lại là chân mát, hai chân này chân data lock, chân đều tạo điều kiện cho sạc pin đó là đều có 3V3 nè. Để em coi cái cuộn dây này nó sẽ thông qua cặp phép nào. Thông qua cặp phép là con Q8804 và Q8803, qua hai cặp phép này. Chuyển qua sơ đồ cho cả nhà coi. Đây Q8803 từ nguồn ICBS nè, là cái nguồn cấp điện của mình nè, là nguồn 19V đó, qua cặp phép này để tạo ra cái nguồn sạc cho pin. Giờ em sẽ tiến hành em thay cặp phép này trước nha cả nhà, coi có tiến triển gì không. Em đo kiểm tra bài cặp phép bánh men này có hoạt động tốt nên tiến hành em bóc cái cặp phép này ra nha.
Em đã bóc được cặp phép bên men em qua rồi, tiến hành em thay thế vào nha cả nhà. Sau khi em thay thế rồi, bây giờ em sẽ tiến hành em vệ sinh nha. Vừa cho sạch sẽ và vừa cho cái men bo này nó giảm nhiệt nha. Em sẽ chờ một tí cho cái men này giảm nhiệt độ lại mới được. Sau khi em tiến hành em đã thay cặp phép rồi, em đã gắn pin và em cấp nguồn, và bây giờ em sẽ tiến hành em đo nha. Đó, đo tay cuộn dây có cái nguồn cấp pin rồi có không? Ok, có nha cả nhà. 11.2V là bằng cái điện áp của pin nè, tương đương cục pin là 11.4V, nhưng mà ở đây ra nè 11.2V 26V, vậy là tương đối ok nhé cả nhà. Trên tín hiệu về sạc pin nè, đây có 3 đủ nha. Nó nhưng hiện tại là pin vẫn không sạc nha cả nhà. Rồi mình đã nghi ngờ vậy là mình đã thay cặp phép rồi, còn không được thì mình sẽ tiến hành mình thay tiếp con IC sạc nha. Cái này mình phải thay loại trừ thôi, nếu đây đáng lẽ có thì tại cái chân này của con phép này trở ra là 16V cho tới 18V nha cả nhà. Đó là con phép này dẫn nè, đây 18V dẫn qua con phép này để cho sạc pin. Chân này nó phá nè, nó không ra. Đây là cái con phép, đây mình sẽ tiến hành mình tháo cái dắt nguồn ra mình đo nha cả nhà. Pin nó qua con phép này sẽ cấp cho toàn máy nè, 11.26V, đo cái chữ G có không, 11.22V nha cả nhà. Ra đây có không? Đây là con phép này nó dẫn cấp cho toàn máy mình sử dụng khi trong quá trình mình sử dụng pin và không sử dụng sạc, là do con phép này sẽ cấp nguồn từ pin ngược về cho máy. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình cấp nguồn lại, mình để thử coi nữa nó có sạc pin nữa không. Nếu không có sạc pin thì mình sẽ tiến hành mình thay thử nghi sạc nha cả nhà. Vẫn im thinh, không thấy dấu hiệu sạc pin nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ tiến hành em thay thế nghi sạc nha. Rút nguồn ra, rút pin ra. Ok, đây là con IC 24780S, sẽ tiến hành em lấy con 24780S phải đúng con IC 100% luôn nha cả nhà. Hên quá em kiếm gặp được rồi cả nhà ơi. Đây nha cả nhà, đây con IC zin của nó là BQ 24780S. Còn đây con IC em mới lục là thay thế là con cũng là BQ 24780S nha cả nhà, đúng 100% nha. Tiến hành em sẽ bóc cái con IC trên cái men ra ha. Rồi em đã bóc ra rồi, giờ sẽ tiến hành em lấy IC mới vào nè để em thay thế. Vậy là xong. Sau khi IC sạc mình đã thay thế và giờ mainboard đã nguội rồi, bây giờ mình tiến hành mình cấp nguồn nha cả nhà. Giờ mình sẽ bật đồng hồ lên, mình sẽ cắm lấy mát nha, mình đo tại cái cuộn dây của cục pin nè, hiện tại là lên 12V 7 rồi cả nhà, tương đương là 12V 8. Ban đầu nó chỉ có 11V mấy thôi. Rồi em đo cực G của con phép này, ok lên 12V này. Bây giờ em sẽ rút nguồn ra nha, tiến hành em gắn pin vào, sau đó là mình cấp nguồn vào. Hiện tại máy cấp nguồn của em đã ăn dòng sạc nhé cả nhà. Bây giờ em sẽ đo cái nguồn sạc cho cả nhà coi. Đây lên là 13V 7 nha cả nhà, phải cao hơn điện áp của pin nên mới sạc pin vào được. Ok nhé cả nhà. Vậy là hiện tại là cái máy đã sạc pin rồi. Điện áp sạc pin hiện tại lên 15V nhé cả nhà. Ok nhé. Và đây máy gấp dòng em đang ăn dòng nè, 1.48A trong màn hình đây. Bây giờ em sẽ tiến hành em gắn cáp màn hình vào nè. Ok, sau đó em sẽ gắn cục pin vào. Em cấp nguồn nha cả nhà. Rồi hiện tại là máy đã ăn dòng sạc nha cả nhà. Bây giờ em sẽ tiến hành em kích nguồn nha. Ok, máy đã chạy và lên hình. Cục pin hiện tại là 8% nha cả nhà. Rồi cả nhà cùng quan sát cùng em nhé, coi cục pin này có lên phần trăm nữa hay không. Hiện tại là lên 9% rồi. Cả nhà chờ xem một chút nữa coi nó có lên nữa hay không. Tiếp tục đã nhảy lên 10% nhé cả nhà. Rồi vậy là máy đã sạc pin nha cả nhà. Ok, cả nhà xem video này thấy có ích thì cả nhà đừng quên cho mình xin một like nha. Còn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video mới của mình. Chân thành cảm ơn cả nhà. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình ghép máy hoàn chỉnh thôi. Bây giờ em sẽ gắn cái con cáp này vào nha. Đúng vị trí em phá ngàm lại. Rồi ok nhé cả nhà. Em cho mainboard vào đúng vị trí như ban đầu nha. Ưu tiên cái cổng audio và USB vào trước nè, vào đúng vị trí. Và đây cái dắt nguồn, em gập cái thanh bản lề lại. Em sẽ bắt ốc cái thanh bản lề này trước.
Tiếp theo em sẽ bắt đầu em tiến hành em bắt ốc cho main board. Chỗ nào có đánh vị trí dấu thì mình sẽ dặn ốc. Mà cái máy này sớm là cũng dặn ốc tùm lum tùm la hết, đủ thứ loại hết. Rồi đây có mũi tên dặn, đây có mũi tên dặn, đây có mũi tên dặn, ngay chỗ này có mũi tên dặn luôn. Rồi xong nhé. Bắt đầu mình sẽ lấy những cái con cáp này ra mình gắn qua. Đây là dắt lo, sẽ gắn cái dắt lo vào. Đây là cáp bàn phím. Cho vào sát nha, đúng vị trí rồi chúng ta phá ngàm lại. Và đây là cáp chuột. Đây là cáp led bàn phím. Đây là card wifi. Kế tiếp em sẽ gắn cái fan nha cả nhà. Ok, một bên. Rồi gắn cái dắt nguồn fan luôn. Rồi tiếp tục bên đây. Đó, nhóm men nhẹ lên nha. Gắn cái dắt fan vào luôn. Xong. Tiến hành bắt ốc cho em ấy. Bây giờ sẽ dây là cáp màn hình cuối cùng. Cáp này dễ hư lắm nha cả nhà. Cầm phải là nâng niu nó mới được. Rồi đã sát rồi, giờ em sẽ phá lại nha. Tiếp tục đây có cái ổ cứng HDD, em gắn vào luôn. Và đây cái M2 của khách gắn vào luôn. Ok, em sẽ bắt ốc nha. Cho em coi HDD dặn ốc chỗ nào. Ngay chỗ này sẽ ốc bự ốc nhỏ đây. Rồi ốc to. Xong. Kế tiếp là cục pin. Xong. Tiếp tục mình sẽ gắn cái mặt đề vào. Vô ngàm hết. Bắt ốc thôi. Đó, chỗ ốc ngắn thì em mới gắn ở phía dưới. Những con ốc dài là nằm vị trí ở đây nè. Đây là con ốc ngắn hơn sẽ nằm ngay chỗ này. Rồi thêm con ngắn hơn nữa nè. Ok, máy khách là thiếu ốc sẵn nha cả nhà. Sớm mà đã tháo ra đã thiếu sẵn rồi. Con ốc này là lỡ chắc mình không có rồi. Hai con ốc dài nè. Asus nó xài ốc toàn là độc độc không à. Ok nha cả nhà. Do cái máy khách có cái password Windows nên nó không vào Windows. Em vào BIOS anh test nha cả nhà. Bắt đầu em sẽ cấp nguồn. Như ban đầu là cục pin nó còn 10% nha cả nhà. Bây giờ em sẽ cấp nguồn nè. Nguồn đã nhận nè, cái dấu chéo sạc điện nè. Bây giờ em sẽ chờ đợi thêm cho pin để lên phần trăm nữa. Và sẵn ghim điện luôn cho sạc đầy pin cho khách luôn. Hiện tại bây giờ cũng là 11 giờ rưỡi cả nhà ơi. 11 rưỡi đêm á, hồi chiều em làm hồi chiều rồi nhưng mà tới chiều kẹt việc quá. Nên cái máy này em để sang một bên. Giờ tới tối em mới rảnh em làm tiếp và em quay clip tiếp cho cả nhà. Nếu cả nhà thấy cái công của em có cực khổ giờ này còn thức đêm sửa máy và quay video cho cả nhà xem, cả nhà đừng quên thả tim hay like cho mình nha, để xây kênh này càng ngày phát triển hơn. Chúc cả nhà ngủ ngon. Bye bye. Pin đã lên rồi.